Xin chào tất cả mọi người, ngày hôm nay thì shop cơ khí.vn đang có mặt ở một cái công trường xây dựng đang dở mọi người ạ. Hôm nay thì mình đưa con máy khoan búa Classic CLA 5426 để mình test thử cái khả năng khoan và đục của con máy này luôn. Đây là dòng máy Classic CLA 5426 mọi người này, công suất của nó lên đến 1010W mọi người nhá. Đấy, dòng này thì chuyên dùng cho những cái thợ điện nước này, những người thợ xây dựng người ta dùng dòng này rất là nhiều. Đối với dòng này thì mình cũng đã có các clip mình bóc hộp giới thiệu rồi. Thì hôm nay mình sẽ đưa con máy này đến công trình để test thử xem nó mạnh đến cỡ nào mọi người nhá. Đầu tiên thì mình sẽ mở hộp sản phẩm này ra luôn. Về máy thì mình cũng đã giới thiệu rồi. Đấy, thì bây giờ mình cũng giới thiệu qua thôi. Con này thì mã máy là CLA 5426 này. Công suất của nó là 1010W mọi người nhá. Tốc độ không tải là 880 vòng. Sử dụng điện áp 220V. Đấy, bây giờ thì mình sẽ test thử cái khả năng khoan và đục của con máy này ở cái công trường đang ở đây. Đầu tiên mình sẽ test thử khả năng khoan mọi người nhé. Khoan đục tường của mũi kia. Vâng. Khoan. Vâng, cháu khoan trước mà. Thế bây giờ mình test thử cái khả năng khoan của máy nhé mọi người. Mình sẽ khoan thêm một mũi nữa. Tường này rất là dày luôn mọi người ạ. Thì rất là khỏe luôn, tường rất là dày luôn. Đây là một cái hàng rào rất là dày luôn. Đấy mọi người xem nhé. Thợ điện nước người ta dùng cái dòng này rất là nhiều mọi người ạ. Rất là khỏe luôn mọi người ạ.
đây Đốt lắm. Cái máy ngày này đây này, ta phải đục cục mặt này. Cái này. Đực đập. Ấn rất mạnh chứ còn cái đục nó cứ phải vào đúng mạch, hiểu không? Thì nó mới ra được cái một cái đục mạch. được rồi chú ạ. Mọi người để đặt hàng thì hãy đăng ký kênh YouTube của shop Cơ-khí.vn mọi người nhá. Hãy để lại số điện thoại cũng như là địa chỉ thì bên mình sẽ chuyển hàng toàn quốc luôn. Nhận hàng, kiểm tra hàng, rồi thanh toán. Xin chân thành cảm ơn mọi người.